Xin chào, chào mừng quay trở lại với Aya Nagarjuna. Và chúng ta sẽ chuyển sang chương 21, đó là phần của bài tập về nhà của các bạn. Để tìm ra mối liên hệ giữa tất cả các chương và nó sẽ không phải là một công việc dễ dàng, nhưng có một mối liên hệ rõ ràng giữa. Jason sẽ nói với chúng ta giữa chương này và chương trước mà chúng ta đã học. Vì vậy, chương trước chúng ta đã học và nhân tiện, Ngài Nagarjuna gọi nó là sự hội tụ của những nguyên nhân và những điều kiện. Và sau đó, tác giả của chúng ta, Ngài Johnny Lama, Ngài chỉ gọi nó là sự hội tụ, sự đến cùng với nhau. Và sau đó mọi thứ đã xảy ra như thế nào từ sự hội tụ đó? Mọi thứ đã xảy ra như thế nào khi những nguyên nhân và những điều kiện hội tụ? Và bây giờ, Ngài đã có một chương được gọi là mọi thứ xảy ra như thế nào và mọi thứ biến mất như thế nào. Được rồi, hãy nói Junginjin. Junginjin, đúng. Đó là một sự nghiên cứu về Jung và gì. Mọi thứ xảy ra như thế nào và mọi thứ biến mất như thế nào. Thưởng $100. Tại sao Ngài đã không sử dụng Skega bắt đầu và dừng lại, mà đã là một phần của câu thơ đầu tiên của Ngài? Câu thơ đầu tiên nổi tiếng. Câu thơ đó đang thảo luận về Skega và Gapa, mà có nghĩa là bắt đầu và dừng lại. Và bây giờ, đột nhiên Ngài chuyển sang xuất hiện và biến mất. Bởi vì Ngài đang liên hệ nó với những nguyên nhân và những điều kiện của sự tạo ra và sự hoại diệt thay vì... Còn ai nữa không? Tại sao các bạn lại thay đổi từ bắt đầu sang? Các bạn biết đấy, thông thường trong chương đầu tiên, Ngài giống như Skega, bắt đầu và dừng lại. Bây giờ Ngài nói Junjin có nghĩa là xuất hiện và biến mất. Thôi nào các bạn. Được rồi, thưởng $50, tôi sẽ cho các bạn một manh mối. Bạn có một manh mối nào không? Bạn có một suy đoán nào không? Ồ, Chichebra. Hãy nghĩ về Chichebra, đó là gì vậy? Dù sao thì tôi sẽ cho các bạn điểm mấu chốt, một điểm tinh tế và quan trọng, mà những thứ không thay đổi, không bắt đầu hay dừng lại, nhưng chúng thực sự xuất hiện và biến mất. Và bản vẽ nổi tiếng mà chúng ta sử dụng cho Yeager là gì? Các bạn gọi nó là gì? Đường cong hình sin. Vâng, chúng bắt đầu. Nó giống như việc chiếc ô tô của các bạn đang chạy hay giống như việc rời khỏi giường. Các bạn đi. Và sau đó, khi một thứ không thay đổi xuất hiện và biến mất, nó giống như thế này. Nó chỉ là một đường cắt ngang qua cái hộp, không có đường cong như thế này. Nó không xuất hiện và mất đi năng lượng của nó. Nó xuất hiện và biến mất trong nháy mắt. Và tôi sẽ rất biết ơn nếu Ngài đã viết một chương về sự khác biệt. Bây giờ, tin xấu là Ngài đã không viết. Ngài Johnny Lama đã không viết. Tôi không biết nữa. Dẫu sao thì đó là những gì thực sự đang diễn ra, tôi nghĩ vậy. Nhưng chúng ta hãy nghiên cứu cẩn thận chương này. Hãy ghi nhớ điều đó khi chúng ta tiếp tục. Đó là một sự khác biệt cực kỳ quan trọng. Tính không có bắt đầu và dừng lại không? Nó xuất hiện và nó biến mất trong nháy mắt. Nhưng nó không. Tại thời điểm mà chiếc điện thoại này đã rời khỏi nhà máy, anh chàng cuối cùng đã làm điều cuối cùng trên chiếc điện thoại. Sau đó, tính không của nó đã xuất hiện. Nhưng nó đã không bắt đầu. Và sau đó, khi chiếc điện thoại này bị hỏng, tính không của nó sẽ biến mất. Nhưng nó sẽ không dừng lại. Nó sẽ không dừng lại, nó chỉ biến mất trong nháy mắt. Bởi vì tính không không thể ít hơn 100%. Và một ví dụ nổi tiếng là gì? Con chuột trong nhà bếp. Các bạn có chuột trong nhà bếp không? Các bạn có một sự vắng mặt của con chuột trong nhà bếp không? Ngay bây giờ tôi thực sự có một sự vắng mặt của con chuột trong nhà bếp của mình. Không phải luôn luôn, nhưng ngay bây giờ tôi có. Vì vậy, hoặc con chuột đang ở trong bếp, hoặc nó ở ngoài nhà bếp.
Sau đó các bạn biết không, những đứa trẻ 8 tuổi ở trong tu viện chúng sẽ nói Gisela, con chuột có muỗi ở trong bếp nhưng đuôi của nó vẫn chưa ở trong bếp thì sao? Sau đó các bạn nói thôi nào, trật tự nào, nó không phải như vậy, hoặc là con chuột đã đi khỏi hoặc nó không đi. Các bạn không thể có kiểu đi như thế. Hoặc các bạn đã đi khỏi, hoặc các bạn không đi khỏi, hoặc mọi thứ có một chút tự tồn tại, hoặc chúng hoàn toàn không tự tồn tại, và nó luôn là 0,0%. Được rồi, nhưng việc không có sự tự tồn tại thực sự xuất hiện khi thứ mà có tính không xuất hiện. Và sau đó, khi thứ này bị hoại diệt, ga khi gà, dù sao thì hãy cứ nghĩ về nó. Không may thay, chúng ta không đi đến đó, nhưng đó là nơi tôi sẽ đi đến. Được rồi, vì vậy chúng ta bắt đầu nào. Khổ đầu tiên ở đây, Ngài sẽ nói, hãy xem kiểu của Ngài ở đây. Anh chàng còn lại sẽ nói, khi mọi thứ bắt đầu, nó có bản chất nào đó của riêng nó. Sự bắt đầu có bản chất nào đó của riêng nó, và sự dừng lại có bản chất nào đó của riêng nó. Anh ấy muốn nói điều đó, và anh ấy thực sự muốn nói điều đó. Và chúng ta nói không, nó không có bản chất nào đó của riêng nó. Hãy giải thích cho tôi bằng thuật ngữ sô-cô-la. Thầy cần sô-cô-la. Tôi cần sô-cô-la hả? Không không không. Làm thế nào để sô-cô-la áp dụng cho điều này? Phần này giống như phần cuối cùng, phần trước của phần cuối cùng. Đúng, được rồi. Phần đầu tiên của khoảnh khắc tiếp theo. Nhưng chỉ khi sô-cô-la đang kết chặt nhau, kết hợp chúng lại với nhau. Đúng, tôi sẽ đưa ra cho các bạn một thứ gì đó mà chúng ta chưa thực sự nói về nó. Vì vậy, các bạn nhìn thấy chiếc điện thoại này như là đã được tạo ra trong một nhà máy Apple ở một nơi nào đó của Trung Quốc. Các bạn thấy giống như vậy. Các bạn thấy nguyên nhân như là nhà máy Apple ở Trung Quốc, và các bạn thấy kết quả như là chiếc điện thoại trên tay tôi. Và điều đó có nghĩa là những hạt giống trong tâm trí các bạn đã vẽ một sự kết nối giữa nhà máy Apple và chiếc điện thoại Apple. Những hạt giống tâm trí của các bạn đã tạo ra sự tưởng tượng một sự kết nối giữa nhà máy Apple và chiếc điện thoại Apple. Nó thì không tự nhiên. Khi các bạn nói nó không đến từ phía của chính nó không tự thân tồn tại, có nghĩa là nó thì không tự nhiên. Nó là nhân tạo, các bạn đã tạo nên sự kết nối đó. Gisela, thầy không thể có một chiếc điện thoại mà không có một nhà máy sản xuất iPhone. Đó là tác phẩm của các bạn, ý tưởng đó là tác phẩm của các bạn. Các bạn có thể có một chiếc điện thoại mà không đến từ một nhà máy sản xuất iPhone. Các bạn có thể có một chiếc điện thoại nếu các bạn đã có những hạt giống khác nhau. Vì vậy, không phải sự thật rằng các bạn phải có một nhà máy để có được một chiếc iPhone. Điều đó không đúng. Làm thế nào để các bạn có được một chiếc iPhone? Các bạn giúp những người khác giao tiếp, và đó là một sự kết nối nhân tạo khác. Giải thích cách tôi đã có được một chiếc điện thoại bởi nghiệp, hoặc giải thích cách tôi đã có được chiếc xe hơi mới bởi nghiệp, bằng cách cho mọi người đi nhờ xe, đó là một kết nối nhân tạo khác. Điều đó hoàn toàn hữu ích hơn. Các bạn không chết nếu các bạn thực sự hiểu điều này, các bạn không phải chết nữa nếu các bạn thực sự hiểu điều này. Đó là tất cả các kết nối khác thì tốt. Ồ, chiếc xe Toyota đã xuất xưởng tại một nhà máy Toyota. Tâm trí của các bạn đang tạo ra sự kết nối đó. Có hai viên kem mà là nhà máy Toyota và xe Toyota. Và sau đó tâm trí của các bạn là nước sốt sô-cô-la trong đó. Và tâm trí các bạn đang tạo ra một sự kết nối nhân tạo. Nó nói điều này xảy ra, và sau đó điều này xảy ra. Và sau đó một Phật tử đang nói, không, hãy để nước sốt sô-cô-la là một sự kết nối khác. Tôi đã có chiếc xe hơi mới, tôi đã không trả tiền cho chiếc xe hơi mới của tôi, và họ đã gửi nó đến Las Vegas, họ đã tháo nó ra và họ đã sơn từng phần màu xanh dương nhạt, và họ ráp nó lại với nhau và đã gửi nó ở đây. Tôi cũng đã không trả tiền cho điều đó, và tôi có tiền để trả cho nó. Chỉ là ai đó đã trả tiền cho nó. Vậy điều đó đã xảy ra như thế nào? Chúng ta sẽ nói bởi vì các bạn đã cho mọi người đi nhờ, hoặc các bạn giúp mọi người phương tiện đi lại để đến được một nơi nào đó. Các bạn giúp họ đến được một nơi nào đó. Vì vậy, bây giờ các bạn đang vẽ nước sốt sô-cô-la mới. Các bạn đang nói cùng một kết quả, một viên kem nhưng từ một nguyên nhân khác của viên kem mà đã giúp đỡ những người khác có được những chuyến đi, hoặc giúp những người khác có phương tiện đi lại. Và bây giờ tư tưởng đạo Phật của tôi, tư tưởng của Ngài Nagarjuna của tôi đang tạo ra chuỗi nguyên nhân và kết quả khác một cách nhân tạo, và nó đã có thể là bất cứ điều gì khác.
toàn bộ nền văn minh nơi mà các bạn có được một chiếc xe hơi mới bằng cách thực hiện một nghi lễ xe hơi mới, các bạn biết chứ? Và các bạn nói, và các bạn đã phải nói nó đúng. Và các bạn phải vẫy cờ, và rồi các bạn sẽ có được một chiếc xe hơi sau đó. Và họ tin điều đó, và có lẽ nó hoạt động đối với họ ở một mức độ nào đó. Vì vậy, tâm trí của các bạn tạo ra sự kết nối, thậm chí là sự kết nối thật. Nhưng sự kết nối thật này cũng không có thật, hiểu không? Nhưng thầy sẽ nói nó đến từ sự nhận thức, phải không? Đó là một cách giải thích. Đúng, đó là cách đạo Phật giải thích nó. Và nhân tiện, nó luôn hoạt động. Nếu các bạn muốn cái đó, nó luôn hiệu quả, hãy sử dụng cái đó. Các bạn có thể có một nhà máy mà không thể lấy một chiếc điện thoại ra được, phải không? Hoặc các bạn có thể nhận được một chiếc điện thoại mà ai đó tặng các bạn và các bạn không cần phải giao dịch với nhà máy. Nhưng nếu các bạn giúp mọi người giao tiếp, các bạn luôn nhận được một chiếc điện thoại. Tốt chứ? Nhưng ngay cả sự kết nối đó cũng là nhân tạo. Nó cũng là nước sốt sô-cô-la và Ngài không nói nhiều về điều đó. Được rồi, dù sao thì chúng ta bắt đầu nào. Ngài sẽ nói, ồ, nhân tiện, Ngài cố gắng liên kết chính nó với thời gian. Ngài nói, nhân tiện thời gian đến, thời gian xảy ra, thời gian trôi đi, thời gian đến, thời gian đi. Hãy nghiên cứu việc đến và đi. Vì vậy, chúng ta phủ nhận rằng có thể xảy ra từ phía của chính nó. Và đây là phần thú vị của chương này. Phần đầu tiên của chương này là nhìn này, mọi thứ không tự động đến từ những thứ khác. Nó là nhân tạo, nó là một tác phẩm của tâm trí các bạn. Và nó là thật, nó là nhân tạo và nó là thật. Các bạn có thể lái xe mà các bạn có được bằng cách giúp mọi người có được những chuyến đi. Vì vậy, đó là thật, nhưng sự kết nối là nhân tạo. Sau đó Ngài nói, nếu các bạn nghĩ rằng các bạn đã phải có một nhà máy xe hơi và một nhà máy iPhone để có một chiếc xe hơi, thì hàm ý của ý tưởng đó. Vì vậy, chương này được chia thành hai phần. Các bạn nghĩ như thế nào về mọi thứ bắt đầu và dừng lại, hoặc xuất hiện và biến mất, và các bạn nghĩ về nó như thế nào? Và sau đó, sự ngụ ý cần thiết của việc suy nghĩ theo cách đó. Như vậy, cả chương là 50-50. Toàn bộ phần đầu tiên của chương này là đây là cách mọi thứ xuất hiện, đây là cách mọi thứ biến mất. Và nếu các bạn nghĩ rằng nó đến từ phía của chính nó, thì các bạn đi vào hai loại vấn đề sâu sắc hơn. Vì vậy, suy nghĩ của các bạn về cách mọi thứ bắt đầu và dừng lại theo cách sai gây ra hai vấn đề sâu sắc hơn, hai vấn đề quan trọng hơn. Hiểu chứ? Cái đó được gọi là gì? Tache. Hãy nói tache. Tache có nghĩa là tata và chata. Tata và chata. Ngài đã không đề cập đến ta ở đây, nhưng đó là tata và chata. Cái gì vậy Tim? Tapai tapa và chapai tapa. Đúng, không thay đổi. Và sau đó chapa không bao giờ xảy ra. Vì vậy, nếu các bạn nghĩ về bằng cách nào mọi thứ bắt đầu theo cách sai, các bạn sẽ đi vào một sự nhận thức sai lầm sâu sắc hơn. Và điều đó ngụ ý rằng các bạn tin tưởng rằng mọi thứ sẽ tiếp tục mãi mãi và không bao giờ thay đổi, hoặc chúng chưa bao giờ tồn tại ngay từ đầu. Các bạn có thể áp dụng điều này đối với người chồng trong nhà bếp. Nếu các bạn không hiểu người chồng đến từ đâu, các bạn có thể tin rằng, thì theo một cách các bạn đang tin vào một người chồng đang không thay đổi. Và nếu các bạn phủ nhận, nếu các bạn nghĩ rằng nó là không thể, rằng các bạn sai, thì các bạn sẽ nghĩ đã không có người chồng nào cả. Nếu tôi giải thích với các bạn rằng người chồng thì trống rỗng, các bạn có thể sẽ đi quá xa và nói, được rồi, không có người chồng nào trong nhà bếp, tôi không phải tử tế với anh ấy nữa, anh ấy đâu có thật, đó là chata. Nó đã rơi khỏi vách đá khác. Nhân tiện chapai tapa và chapai tha. Tapa có nghĩa là quan điểm rằng người chồng đã phải không thay đổi đang đến từ phía của chính anh ấy. Hay là tha là gì? Tha là cạnh của cái bàn. Tha có nghĩa là cạnh. Thông thường, hai hàm ý cần thiết này về cách các bạn đang nghĩ được gọi là cắt rìa của vách đá.
2 rìa của vách đá. Và sau đó, các bạn bị hủy hoại nếu các bạn bị ngã xuống. Được rồi, có thể chúng ta nên bắt đầu chương này. Chúng ta đã phải đi đến để xem nào. Dù sao thì đó sẽ là 2 phần lớn của chương này. Sau đó chúng ta sẽ nói về. Vì vậy, ai đó sẽ cố gắng chứng minh rằng khi mọi thứ xảy ra, nó xảy ra từ phía của chính chúng, và khi mọi thứ dừng lại, chúng dừng lại từ phía của chính chúng. Anh ấy sẽ cố gắng và chứng minh điều đó. Chúng ta sẽ mô tả ý tưởng của anh ấy, và sau đó chúng ta sẽ thảo luận những sự chứng minh của anh ấy cho ý tưởng của anh ấy. Và sau đó chúng ta sẽ đánh bại những sự chứng minh đó. Được rồi, tốt. Và đó là những sự kiểm tra hoặc những sự nghiên cứu. Bây giờ chúng ta sẽ đi đến những sự nghiên cứu của mình, mà có nghĩa là có khả năng rằng việc xuất hiện và biến mất xảy ra với một đối tượng duy nhất không? Có phải cái chai này có sự xuất hiện và biến mất không? Sự xuất hiện và biến mất có xảy ra cùng một thời điểm với cái chai không? Hay chúng xảy ra tại những thời điểm riêng biệt? Được rồi, đó là bây giờ các bạn đã quen với kiểu thảo luận này. Cái chai có sự xuất hiện và biến mất cùng với nhau, hay nó có sự xuất hiện và rồi sau đó nó có sự biến mất? Ổn chứ? Được rồi. Và nhân tiện, câu trả lời là cả hai cùng không. Sau đó chúng ta sẽ nghiên cứu các loại đối tượng mà có thể biểu thị sự xuất hiện và sự biến mất. Kiểu đối tượng mà sẽ giống như là nó đang xuất hiện và biến mất là gì? Chúng ta sẽ nói về đối tượng và không phải nói về hai đặc tính. Chúng ta sẽ nói về đối tượng mà có hai đặc tính, và sau đó chúng ta sẽ thảo luận về khả năng mà chúng là cùng một thứ và khả năng mà chúng là tách biệt, mà là khác với việc nói có thể chúng nằm trên cùng một đối tượng hay không. Câu hỏi đầu tiên, điều này có thể xuất hiện và biến mất không? Một cái chai nó có thể có cả hai không? Sau đó, điều thứ hai, chúng ta sẽ nghiên cứu chính cái chai mà có hai đặc tính. Và sau đó, chúng ta có thể nghiên cứu xem bằng cách nào đó sự xuất hiện có thể là sự biến mất hoặc chúng là những thứ tách biệt. Hiểu chứ? Vì thế, câu hỏi thứ ba và câu hỏi thứ nhất là khác nhau. Có thể một cái chai có cả hai đặc tính không? Đó là câu hỏi đầu tiên. Khi một cái chai có cả hai, có phải cả hai là cùng một thứ? Hay chúng là những thứ khác nhau? Hiểu chứ? Chúng ta bắt đầu nào. Đây là văn bản. Nếu việc xuất hiện và biến mất tồn tại theo bản chất, và nếu các bạn nhìn vào dòng thứ hai và thứ tư, các bạn sẽ chú ý điều gì? Trong tiếng Tây Tạng, chúng hoàn toàn giống nhau. Sự khác biệt giữa dòng thứ nhất và dòng thứ ba là gì? Điều đó thú vị hơn. Đúng, Ngài đã đảo ngược chúng. Vì vậy, dòng đầu tiên nói rằng, các bạn có thể có sự biến mất mà không có sự xuất hiện không? Và sau đó, dòng thứ ba nói rằng, các bạn có thể có sự xuất hiện mà không có sự biến mất không? Có một thứ gì đó có thể xảy ra mà không có sự biến mất không? Có một thứ gì có thể biến mất mà không có sự xảy ra ngay từ đầu không? Có thể chúng độc lập, hay mọi thứ đều phải có cả hai? Nó có cảm giác như thế nào? Không, ý của tôi là nói chung chúng ta sẽ nói gì? Nếu nó kết thúc, nó phải đã bắt đầu, và nếu nó bắt đầu, nó phải có một sự kết thúc. Chúng ta sẽ nói thế. Và bằng cách nào đó, đây là suy nghĩ sai lầm. Vì vậy, hoặc Jiva xảy ra mà không có Yunpa, hoặc nó không thể là Jiva xảy ra cùng với Yunpa, mà tồn tại bởi bản chất. Vì thế, có thể Jiva, có thể một thứ gì đó biến mất mà không có sự xuất hiện không? Và sau đó,
liệu chúng có thể tồn tại ở cùng một đối tượng không? Và chúng ta sẽ nói có, nhưng không phải từ phía của chính chúng. Chúng không thể có cả hai ở một cái chai, nhưng không từ phía của chính chúng. Đó là nơi mà chúng ta sẽ đến. Vì vậy, chúng ta tiếp tục nào. Ồ, nhân tiện thì tiếng Tây Tạng thì cực kỳ khó ở đây. Trong khoảng một tuần, tôi đã nghĩ nó bị sai. Tôi đã kiểm tra 2 bản chạm khắc và chúng tôi gặp khó khăn khi tìm kiếm. Tất cả các tác phẩm của ngài Dalai Lama đã bị phá hủy trong cuộc cách mạng văn hóa. Tất cả chúng, không có bản sao nào còn lại. Tất cả chúng đều bị đốt cháy và chúng tôi không thể có được bất kỳ một bản nào. Sau đó, chúng tôi đã tìm thấy một bộ ở Nga. Khi nhóm ALL của John Reddy đã dành 12 năm ở Nga, họ đã tìm thấy một bộ hoàn chỉnh được chạm khắc tốt. Và điều đó đã có giá trị lịch sử rất lớn. Đây có lẽ là những bản luận giải quan trọng nhất trên thế giới và chúng đã bị mất. Và chúng tôi đã có một vài bản viết tay mà mọi người đã đi đâu đó và chép nó lại bằng tay và tất cả đã rối tung lên. Và vậy nên đội của John Brady, trời phù hộ cho anh ấy và đặc biệt là Jason Dunbar, chúng ta nên biết ơn anh ấy. Anh ấy thậm chí còn đến tu viện Johnny và đã có được nhiều bản sao của những quyển sách gốc và chúng tôi có được chúng. Vì vậy, tôi đã phải kiểm tra. Tôi đã nghĩ các bạn sẽ hứng thú để xem nó trông như thế nào. Đây là bản chạm khắc tốt nhất. Đây là bản chạm khắc các bạn sẽ tìm thấy ở Nga chẳng hạn. Và chúng tôi đã nhận được sự cho phép từ chính phủ Nga để khi chúng tôi ký hợp đồng làm việc 12 năm, chúng tôi được phép mang ra ngoài những bản sao của những quyển sách tu viện của chúng tôi. Nếu anh ấy tìm thấy bất kỳ thứ gì thì chúng tôi có thể lấy những bản sao. Chúng tôi có thể sao lại và lấy chúng. Đó là 250 phải không? Phải, đó là một quy tắc, nhưng chúng tôi đã ký một hợp đồng tốt. Đó là một hợp đồng khó khăn, được thương lượng với một giám đốc người Georgia điên rồ bằng tiếng Nga. Nhưng cuối cùng, anh ấy đã đồng ý. Tôi đã nghĩ các bạn muốn xem, và đó là một bản chạm khắc khá đẹp. Đó là một bản chạm khắc khá tốt. Vì vậy, dù sao thì không có sai sót ở đầu vào thì thực sự chính xác. Tôi đã nghĩ rằng nó có thể bị sai, nhưng không phải vậy. Được rồi, vì vậy, đây là bức ảnh của một cái cây nửa chết nửa sống. Các bạn có thể có cuộc sống không có cái chết chăng? Các bạn có thể có một cuộc sống mà không bao giờ có một cái chết không? Hoặc các bạn có thể có một cái chết trong khi các bạn vẫn còn sống không? Về cơ bản, đó là câu hỏi, và nghe có vẻ ngớ ngẩn khi nói về cuộc sống không có cái chết. Cuộc sống sẽ là cuộc sống không có cái chết phải không? Và câu hỏi còn lại là, các bạn có thể chết trong khi các bạn vẫn còn sống không? Và vẫn còn sống không? Điều đó là như thế nào? Và về cơ bản, đó là những câu hỏi chúng ta đang nhận được. Và các bạn sẽ nói, nhìn này Gisela, đó là những câu hỏi ngớ ngẩn. Vâng, nếu các bạn còn sống thì các bạn sẽ chết. Và nếu các bạn đã chết, các bạn hẳn vẫn còn sống. Và nếu các bạn vẫn còn sống, các bạn có thể đã không chết, nhưng nó không chắc lắm. Đó là những gì chúng ta sẽ nói về. Khổ thơ tiếp theo là của ngài Nagarjuna. Chúng như sau. Chúng ta sẽ phủ định những ý tưởng rằng sự biến mất có thể tồn tại cùng sự xuất hiện. Chúng ta sẽ phủ nhận rằng việc biến mất có thể tồn tại với sự xuất hiện. Và sau đó, chúng ta sẽ thảo luận liệu có sự biến mất và sự xuất hiện thậm chí có thể tồn tại không? Thậm chí có thể ở trong cùng một đối tượng không? Cả hai có thể sống trong cùng một căn hộ không? Cái chai màu xanh lá, liệu điều đó có thể không? Và chúng có liên kết với nhau không? Các bạn có cần sự xuất hiện để có sự biến mất hay không? Đó là những gì chúng ta sẽ nghiên cứu, đó là nơi chúng ta sẽ đến. Các bạn có thể có sự biến mất mà không có sự xuất hiện không? Và chúng ta nói Zitapu, có nghĩa là làm sao có thể được. Sau đó bạn sẽ có Chipa mà không có
Jepa, Tim. Sau đó các bạn có thể có Chipa mà không có Jepa. Đúng. Sau đó các bạn có thể có cái chết mà không có sự sinh ra. Rồi các bạn có thể có những thứ chết đi mà không bao giờ được sinh ra. Các bạn có thể có người chết đi mà không bao giờ được sinh ra. Nếu điều đó là có thể. Nếu các bạn có thể có sự biến mất mà không có sự xuất hiện, thì các bạn có thể có người chết đi, người mà chưa bao giờ được sinh ra. Hoặc có thể có sự biến mất và sự xuất hiện tồn tại đồng thời ở một đối tượng không? Ngài nói, chà, trong trường hợp đó, người đó sẽ đang chết và được sinh ra cùng một lúc, cùng một khoảnh khắc. Ý của tôi là nó gần như vậy phải không? Nếu các bạn tin vào những kiếp sống tương lai, các bạn có thể nói chết đi và được sinh ra trong vòng 2 phút hay gì đó. Điều đó là có thể. Trên thực tế, trong vòng 1/64 của một giây, phần 64 hay phần 65? Phần 65. Các bạn có thể là một con chó và chỉ trong chưa đầy 1 giây kể từ bây giờ, bất kỳ lúc nào trong cuộc đời của các bạn. Nhưng các bạn có thể chết và được sinh ra ở cùng một phần nghìn giây không? Đó là câu hỏi. Và chúng ta nói không. Không thể nào. Và sau đó Ngài nói một điều gì đó thú vị. Làm thế nào có thể kết thúc của một thứ có chức năng? Và từ đó là ANSI. ANSI có nghĩa là ở trong cùng một căn hộ hay đại loại như thế. Làm thế nào chúng có thể ở trong cùng một nơi vào cùng một lúc? Làm thế nào sự biến mất và sự xuất hiện của cùng một đối tượng có thể ở đó cùng một lúc? Làm thế nào cả hai có thể ở đó cùng một lúc? Và rồi Ngài nói, Ranjinsi, thưởng $50. Theo bản chất từ phía của chính nó. $25. $25. Tôi mong các bạn đang nhận từ Ellie, cô ấy đang đi nghỉ. Vì vậy, đó không phải là vấn đề của tôi. Các bạn đã phải nhận từ cô ấy. Vâng, tôi không biết tại sao ngài phải nói như vậy. Câu hỏi của chúng ta là, liệu sự dừng lại, sự biến mất của một thứ có thể ở cùng với sự xuất hiện của một thứ trong cùng một thứ không? Liệu sự biến mất có thể ở cùng với sự xuất hiện của nó không? Trên cùng một chai nước, có hay không? Rosa nói không. Sau đó ngài nói ở cùng với, ý của tôi là Dusika. Dusika có nghĩa là cùng một phần nghìn giây. Cả hai đều có thể đang ở trên cùng một đối tượng không? Và sau đó tôi không biết tại sao ngài cảm thấy ngài phải thêm vào từ phía của chính chúng, nhưng ngài cảm thấy mình phải thêm vào từ phía của chính chúng. Vì vậy, đó là một câu hỏi thú vị mà các bạn có thể hỏi học viên của mình. Nếu chúng ở trên cùng một đối tượng trong cùng một phần nghìn giây, thì mọi người có thể chết đi và được sinh ra trong cùng một phần nghìn giây. Mọi người có thể chết đi và được sinh ra trong cùng một phần nghìn giây. Sau đó Ngài nói, chúng là, và đó là một thuật ngữ logic đặc biệt. Nếu các bạn đã nghiên cứu văn bản của Adam, các bạn sẽ biết điều đó. Ganpa có nghĩa là sự mâu thuẫn. Có hai loại mâu thuẫn trong vũ trụ. Và một là nơi mà một thứ không thể là cả hai thứ. Vì vậy, vâng, chúng loại trừ lẫn nhau. Chúng là loại mâu thuẫn, được gọi là loại trừ lẫn nhau. Sự xuất hiện và sự biến mất thì loại trừ lẫn nhau. Và sau đó, Ngài nói như Snanpa và Munpa, như Snanpa và như Munpa. Đó là gì vậy? Nanpa là gì? Và Munpa là gì? Đúng, bóng tối, ngược lại là gì? Ánh sáng, đúng rồi, trong một phòng đơn. Vì vậy, đây là hình ảnh của một căn phòng và đây là một bức ảnh xấu. Không có cái gọi là bức ảnh chính xác, bởi vì bức ảnh chính xác, căn phòng sẽ phải được hoàn toàn sáng lên và hoàn toàn tối đi trong cùng một phần nghìn giây. Và không có cái như vậy. Vì vậy, tôi chỉ đã cố gắng tìm kiếm một cái gì đó để biểu thị. Nhưng Ngài nói, đối với một thứ gì đó chết đi, một thứ gì đó biến mất,
và một thứ gì đó xuất hiện trong cùng một phần nghìn giây sẽ tương đương với bất kỳ mối quan hệ loại trừ lẫn nhau nào khác, như bóng tối và ánh sáng trong một căn phòng. Vì vậy, nếu nó đã là có thể cho một thứ có sự xuất hiện và sự biến mất trong cùng một phần nghìn giây, thì các bạn có thể có một căn phòng mà đã hoàn toàn tối đen hoặc hoàn toàn sáng lên cùng một lúc và nó có cùng nguyên tắc, không thể được. Nhân tiện, Ngài đang sắp xếp cho các bạn thật dễ dàng để nói, đúng vậy, một căn phòng không thể hoàn toàn tối và hoàn toàn sáng trong cùng một phần nghìn giây, và thật dễ dàng để nói rằng một thứ gì đó không thể đang xuất hiện và biến mất trong cùng một phần nghìn giây. Nhưng làm thế nào để mọi thứ thực sự hoạt động? Ranh giới ở đâu? Sớm muộn gì Ngài cũng sẽ nói đâu là ranh giới. Khi nào sự xuất hiện của cái chai này chuyển sang sự biến mất? Làn ranh nó đã chuyển dịch ở đâu? Và sau đó ranh giới đó. Các bạn biết đấy, trong khóa học này, nếu các bạn chỉ muốn có được tất cả câu trả lời của mình đều đúng, chỉ cần nói nước sốt sô-cô-la. Nó chỉ là nước sốt sô-cô-la, Geisila. Đúng vậy, không thể có ranh giới giữa phần xuất hiện và phần biến mất. Không thể có một ranh giới. Nhưng có, chúng ta nghĩ là có, và người ta có thể nghĩ rằng có ở đó là Ranjinji Rupa, nó đang đến từ phía của chính nó. Chúng ta cảm thấy như thế. Đó là một ví dụ điển hình về một thứ gì đó tự tồn tại. Nếu các bạn muốn có một ví dụ điển hình về một thứ gì đó mà tự tồn tại, hãy nghĩ về thời điểm mà tại đó thứ đó thay đổi từ sự xuất hiện đến sự biến mất. Ranh giới ở đâu? Biên giới ở đâu? Được rồi, tốt. Chúng ta sẽ làm việc với một vài từ tiếng Sanskrit. Bởi vì đây là giờ giải lao tốt trong lớp và chúng thực sự quan trọng. Tôi thích từ này. Anjonya, hãy nói Anjonya. Anjonya. Nó nghe giống củ hành phải không? Anjonya. Và nó là Anja cộng Anja. Tại sao Anja cộng Anja không phải là Anjanya và nó đã đổi thành Anjonya? Tôi không biết, nhưng nó đã như vậy. Vì vậy, Anja có nghĩa là khác, không giống nhau. Nó bắt nguồn từ an và y. Chúng ta đã nói về nó rồi. Nhưng ở đây nó là anja. Anja có nghĩa là một. Chikichik có nghĩa là cái này làm cái kia. Cái này và cái kia. Cái này và cái kia. Chiki. Cái này bao hàm cái kia. Tôi đã bị dị ứng, xin lỗi. Tôi không nghĩ đó là Covid. Tôi đã kiểm tra nó. Nhưng tôi bị dị ứng kinh khủng. Tôi đoán đó là một thứ của Sedona. Và đây là hai ví dụ về Anja, Anjonja, Anjonja. Được rồi, hãy nói Sahanjonja, Sahanjonja, được chứ? Sahanjonja. Đây là nơi mà sự xuất hiện và sự biến mất đang chung sống trong cùng một cái chai. Chúng đang sống trong cùng một chai. Fenchulanchi có nghĩa là trong cùng một phần nghìn giây, cả hai đều sống trong chai. Cả hai đều ổn. Chúng giống như ở trong cùng một căn hộ vào cùng một thời điểm. Đó được gọi là Sahan Yonja. Hãy nói Sahan Yonja, Sahan Yonja. Được rồi, Sahan Yonja. Và trong tiếng Tây Tạng, nó là Fenchulanchi. Hansi có nghĩa là cả hai đều ở cùng một nơi vào cùng một thời điểm. Nó có nghĩa là cùng nhau, nhưng Fansun đồng nghĩa với cùng với nhau. Vì vậy, sự biến mất cùng với sự xuất hiện và sự xuất hiện cùng với sự biến mất tương hỗ nhau. Cả hai đều ở cùng nhau. Sahan Yonja. Hãy nói Sahan Yonja, Sahan Yonja. Được rồi, tốt. Và rồi nếu không phải vậy, thì chúng là Vian Yonja. Hãy nói Vian Yonja, Vian Yonja. Chúng không hòa hợp với nhau. Fensun Lansimazin. Và có nhiều ví dụ nữa. Quạ và cú, chúng không đậu trên cùng những cành cây. Chúng sẽ đánh nhau hoặc đại loại thế. Dù sao thì bóng tối và ánh sáng. Chúng là Vian Yonja. Chúng không thể cùng tồn tại trong cùng một nơi vào cùng một thời điểm.
Vậy, cái nào đang xuất hiện và cái nào đang biến mất? Vậy chúng là Sahan Yonja hay chúng là Vian Yonja? Và ngài Nagarjuna thường nói là không cái nào cả. Tốt, tốt lắm. Bây giờ ngài đang nghĩ như, Tim cũng đang suy nghĩ như vậy rồi. Ngài Nagarjuna đã nói không cái nào cả, và điều đó khá là gây khó chịu. Giống như thầy của tôi, ông sẽ không bao giờ ra quyết định. Chúng tôi sẽ hỏi ông cái nào là đúng, và ông sẽ nói, các con biết đấy, các con phải suy ngẫm về nó. Các con nghiền ngẫm nó, ông sẽ nói, các con nghiền ngẫm nó đi. Và chúng tôi kiểu như, hãy nói cho chúng con đi. Và ông sẽ nói, các con nghiền ngẫm nó đi. Vậy, ngài Nagarjuna đang thực hiện kiểu các con nghiền ngẫm nó đi. Được rồi, đây là một bức ảnh. Tôi không biết nữa. Nó có vẻ ngớ ngẩn. Ý của tôi là, nó nhìn có vẻ ngớ ngẩn. Nhưng liệu đây là một đôi hay? Đây là... Đây là một đôi giày hay là hai chiếc giày? Đây là một đôi giày hay là hai chiếc giày? Chúng là hai chiếc giày riêng biệt hay chúng là một đôi giày? Một đôi giày. Cái nào? Cả hai hay không cái nào cả? Và với ngài Nagarjuna, với Aya Nagarjuna, sự minh họa đơn giản này có lẽ là gần đúng nhất, bởi vì ngài muốn thu hút sự chú ý của chúng ta đến những khác biệt cơ bản trong thực tế, hoặc là các bạn có hai chiếc giày, hoặc là các bạn có một đôi giày, nhưng các bạn có thể có cả hai cùng lúc không? Liệu điều này có thể không? Ngài nói không, nhưng rồi chuyện gì sẽ xảy ra? Ngài đang đến từ đâu? Ngài muốn tiếp tục hỏi câu đó. Được rồi, chúng ta vừa phủ nhận rằng sự biến mất có thể ở đó mà không có sự xuất hiện. Và bây giờ chúng ta sẽ phủ nhận rằng sự xuất hiện có thể ở đó mà không có sự biến mất. Chỉ cần chuyển đổi chúng. Tôi sẽ nói lại lần nữa. Chúng ta vừa nói về làm thế nào các bạn không thể có cái chết mà không có sự sinh ra. Nhưng giờ thì chúng ta sẽ nói về làm thế nào các bạn không thể có sự sinh ra mà không có cái chết. Hãy đặt nó theo cách đó. Vậy ngài Nagarjuna đang đi đến đó. Làm thế nào các bạn có sự xuất hiện mà không có sự biến mất? Nếu các bạn có sự xuất hiện mà không có sự biến mất, vậy làm thế nào các bạn có thể có Gopo? Gopo là gì? Thứ có chức năng, một thứ gì đó làm một điều gì đó. Nhân tiện từ tiếng Sanskrit ở đây, đó là Bhava. Từ Gopo là Bhava trong Bhaveshu ở dòng thứ hai. Nó có thể có nghĩa là một thứ tồn tại hoặc một thứ có chức năng. Vì vậy, thật đáng tiếc, Gopo có thể có nghĩa là bất kỳ thứ gì tồn tại và Gopo thường có nghĩa là một thứ đang hoạt động và chúng hoàn toàn khác nhau. Vì thế, đó là một rắc rối lớn. Các bạn phải phát triển trải qua nhiều năm một bản năng về điều nào mà họ đang nói đến và đó là cách duy nhất các bạn có thể dịch được tiếng Tây Tạng. Nó mất 10, 20 năm. Mọi người đang dần. Các bạn gọi nó là gì? Mất kiên nhẫn trong lớp học Miss Nuts, nhưng tôi thì kiểu như các bạn mới học được 5 năm. Các bạn không là gì cả. Hãy nói với tôi khi các bạn đã học 15 năm. Họ nói, con muốn dịch nó. Và tôi thì kiểu như, được, nhưng các bạn phải cảm nhận liệu Ngài đang nói về một thứ đang hoạt động hay một thứ đang tồn tại và nó tốn nhiều năm. Vì vậy, dù sao thì ở đây, nếu các bạn có thể có sự xuất hiện mà không có sự biến mất, vậy thì Gopo sẽ không là Mitaba. Vậy thì những thứ mà làm một điều gì đó sẽ không thay đổi. Và cái gì là điểm mấu chốt ở đó, tôi sẽ nói lại lần nữa. Nếu mọi thứ có thể xảy ra. Xin lỗi, vâng. Nếu mọi thứ có thể xảy ra. Nếu mọi thứ có thể xuất hiện mà không biến mất, thì những thứ mà làm một điều gì đó sẽ không thay đổi. Nhưng sự thật cơ bản đằng sau câu châm biếm này là gì? Đó là một Tanyu. Đó là một Rasangika. Ồ, các bạn muốn có một sự xuất hiện mà không có sự biến mất sao? Vâng, tôi không muốn cả hai trong cùng một cái chai vào cùng một thời điểm. Nó không thoải mái chút nào. Được rồi, điều đó thì được thôi.
Vậy thì tôi đoán những thứ mà làm một điều gì đó không dừng lại hoặc chúng không vô thường, đúng chứ? Và nó rất là khó chịu khi bị buộc phải nghĩ như vậy. Nhưng nguyên tắc đằng sau điều đó là gì? Nguyên tắc gì đằng sau việc nói rằng tất cả những thứ có chức năng phải đang thay đổi? Nguyên tắc cơ bản đằng sau điều đó là gì? Sự thật cơ bản phía sau tất cả điều đó là gì? Tất cả những thứ mà làm một điều gì đó phải thay đổi. Tại sao? Bởi, bởi, tôi không muốn đưa nó cho các bạn bằng việc làm một điều gì đó chúng thay đổi. Được chứ? Nó rất căn bản. Phút giây các bạn làm một điều gì đó, các bạn đã thay đổi. Bởi vì để làm một điều gì đó, các bạn phải sử dụng năng lượng và rồi các bạn thay đổi. Các bạn mất đi năng lượng bằng việc đang sống, các bạn chết đi. Bằng việc đang sống, các bạn chết đi. Tôi đã thấy một cuộc thảo luận thú vị về việc căn bệnh nào là giai đoạn cuối. Và một vị bác sĩ nào đó đã nói, chết tiệt, cuộc sống là giai đoạn cuối. Và tất cả chúng ta đều kiểu như, ồ vâng, vâng, nếu nó làm một điều gì đó. Nếu các bạn di chuyển, các bạn chết đi. Các bạn già đi, các bạn kiệt sức. Bằng việc di chuyển, bằng việc tác động lên những thứ khác, các bạn chết đi. Các bạn dùng hết năng lượng của mình. Mỗi chuyển động các bạn thực hiện, mỗi lời các bạn nói. Các bạn phải trả giá bằng một kiếp sống và nó khiến tôi phát điên bởi vì tôi rất nhạy cảm với điều đó. Và nó chỉ khiến tôi phát điên. Mọi người nghĩ tôi là một tên khốn bởi vì tôi nói đừng lãng phí 5 phút thời gian của tôi. Và họ kiểu như tại sao? Anh nghĩ anh đặc biệt lắm hả? Và rồi không, tôi chỉ nghĩ tôi sẽ chết và tôi đã phải sử dụng thời gian và tôi đang dần dùng hết. Nếu tôi dành 5 phút cho anh để anh nói về ông TRUMP của anh, vậy là tôi vừa mất đi 5 phút thời gian của tôi. Và họ kiểu như, thôi nào, vậy thì sao? Anh đang còn sống mà. Và tôi kiểu như, vâng, nhưng cuộc sống được tạo ra từ những 5 phút. Thôi nào, đừng quá căng thẳng về nó. Và tôi kiểu như, thì tôi đang căng thẳng về nó đây. Tôi muốn sử dụng thời gian đó, tôi không muốn lãng phí thời gian để nghĩ về điều đó. Jumpa Jipa, bằng việc làm một điều gì đó khiến các bạn kiệt sức đi, bằng việc làm một điều gì đó các bạn tự hủy hoại chính mình. Bây giờ là vấn đề đây. Vậy các bạn có thể có sự xuất hiện mà không có sự biến mất không? Có hay không? Không. Tại sao không? Bởi vì những thứ đang hoạt động. Đúng rồi, chúng hao mòn bởi đang làm một điều gì đó. Và nếu các bạn có thể có một sự xuất hiện mà không có một sự biến mất thì điều đó sẽ không đúng với những thứ đang hoạt động. Điều đó sẽ không đúng với những thứ đang hoạt động. Nhưng tất cả chúng ta đều biết đó là đúng. Tất cả chúng ta đều biết đó là đúng. Và rồi bây giờ, đây là ngày Nagarjuna. Nhân tiện, các bạn không thể có sự biến mất cùng với sự xuất hiện. Và các bạn đều kiểu như, sao cơ? Ngài vừa nói với chúng con rằng chúng ta phải có chúng cùng với nhau. Và nó kiểu như đúng rồi, nhưng nếu các bạn nghĩ về điều đó, các bạn không thể cùng có chúng được. Và các bạn kiểu như đợi một chút, Ngài đang nói về cái gì vậy? Ngài nói, làm thế nào các bạn sẽ có sự xuất hiện và sự biến mất ở cùng một thứ? Các bạn bị điên à? Sao chứ? Ngài vừa nói với chúng con rằng chúng ta phải. Ta sao? Ta đã không nói thế. Ngài kiểu như, ta có nói vậy đâu. Tại sao? Các bạn không thể có sự xuất hiện cùng với sự biến mất bởi vì các bạn không thể chết đi và được tái sinh cùng một khoảnh khắc. Trong cùng một khoảnh khắc, các bạn không thể chết đi và được tái sinh. Vì thế, được rồi, đều không phải. Điều này không thể có sự xuất hiện và sự biến mất. Xin lỗi, nếu điều này xuất hiện thì tốt hơn là địa ngục. Chắc chắn biến mất bởi vì nó là một cái chai. Và nó có một công việc, nó đựng nước. Và một ngày nào đó nó sẽ hao mòn và rồi sẽ không đựng được bất kỳ thứ gì nữa, nó sẽ vỡ. Vì thế chúng ta nói, được rồi, vậy thì mọi thứ mà xuất hiện, đặc biệt là những thứ có chức năng, phải biến mất, đúng chứ? Chúng cùng tồn tại trong cái chai. Không, các bạn đang đùa hả? Vậy thì cái chai được tạo ra và bị vỡ cùng một khoảnh khắc. Vậy thì những nhà máy đó sẽ thất bại. Phần cái chai xong chưa? Ôi, tệ thật. Các bạn biết đấy, khoảnh khắc nó đã bắt đầu, nó đã lại vỡ. Chúng ta không thể tạo ra một cái chai mà sẽ tồn tại trong một thời gian sao? Vì thế Ngài nói, vâng, các bạn không thể có được cách nào cả. Vì vậy, có một vấn đề với sự nhận thức này, đó là nơi mà Ngài luôn muốn các bạn đến. Này,
Các bạn nghĩ nó xảy ra theo cách đó nhưng nó không thể, rồi các bạn đi theo hướng ngược lại và các bạn nghĩ nó phải xảy ra theo cách đó và nó không thể. Không có một vấn đề nào với cái chai cả. Có một vấn đề với tâm trí của các bạn, đó không phải do cái chai, đừng đổ lỗi lên cái chai chỉ đang thực hiện việc của nó. Các bạn chính là người nghĩ rằng chỉ có hai khả năng, các bạn là người nghĩ như thế. Liệu các bạn có bao giờ xem xét rằng các bạn chỉ là điên quá không? Rằng việc chỉ có hai khả năng là điên không? Các bạn đã từng xem xét các bạn đi suốt cuộc đời chỉ chọn cái này, chọn cái kia, chọn cái này, chọn cái kia. Không thể là cả hai, không thể là một trong hai, không thể là cả hai, không thể là một trong hai. Và Ngài nói, chà, có lẽ câu hỏi này thật tệ, có lẽ cả hai đều không đúng, có thể một điều gì đó khác đang xảy ra như thế nào? Sô-cô-la, yeah, cho anh kia $100 nào. Đúng, nhưng tôi đang nhìn bạn. Cô ấy thật hào phóng. Ngài muốn ép các bạn vào việc nghĩ về mọi thứ phải lộn tùng phèo lên và phải có khả năng nào đó khác, mà là các bạn đang tạo ra những thứ này một cách nhân tạo. Vậy, liệu có nghĩa là chúng không có thật không? Không, nó chỉ là những thứ nhân tạo mà có thể làm vỡ đầu các bạn hoặc cho các bạn sự bất tử. Đó là sự lựa chọn đó. Được rồi, tôi có vài bức ảnh ở đây. Mấy giờ thì chúng ta phải dừng buổi học hôm nay? Ngay bây giờ hả? Ôi trời ơi! Chà, hãy chiếu một bức ảnh đẹp của bất kỳ thứ gì mà làm một điều gì đó và hao mòn đi. Đó là một đôi găng tay. Ý của tôi là nếu các bạn là một người làm vườn hoặc các bạn làm công trình, thật là bực mình bởi vì các bạn mua đôi găng tay và rồi trước khi các bạn viết nó, chúng hao mòn đi. Nhưng mỗi lần các bạn mang găng tay vào, các bạn làm nó hao mòn đi và mỗi lần các bạn mang găng tay, nó dần tiến tới chỗ hư hoại. Đó là tất cả. Được rồi, chúng ta sẽ tiếp tục. Và nhân tiện, điểm mấu chốt, trong trường hợp các bạn không quay trở lại trong lớp học tiếp theo, nếu sự xuất hiện và sự biến mất của mọi thứ đang đến từ chúng, thì chúng ta phải chết và không có điều gì chúng ta có thể làm được nữa. Tất cả tiền mà chúng ta thu thập trong cả cuộc đời của mình phải ra đi, tất cả gia đình mà chúng ta tạo ra phải chết, tất cả những ngôi nhà chúng ta mua phải sụp đổ, tất cả những công việc các bạn từng có phải kết thúc bằng cái chết hoặc bị sa thải. Ý của tôi là nếu mọi thứ đang đến từ phía của chính chúng, cuộc sống của chúng ta là vô vọng. Và anh tôi đã tự sát và tôi phải nói, anh ấy có lẽ là người thành thật nhất trong gia đình. Và nếu các bạn không có sự lựa chọn nào, vậy thì, vâng, tệ thật, mọi thứ thật tệ. Nhưng nếu mọi thứ đang đến từ các bạn, vậy thì có hy vọng. Và đó là lý do chúng ta đang nói về những điều vui vẻ này. Đó là lý do chúng ta đang nói về những ý tưởng kỳ lạ này. Bởi vì chúng ta đang cố gắng chứng minh rằng có khả năng không cần chết và không cần trải qua sự đau khổ này, có thể sống theo một cách khác. Được rồi, hẹn các bạn ở lớp tiếp theo. Tôi hy vọng thế.